review phòng của cha. Ở đây có một cái bánh trắng trộn này. Ở đây có một quyển sách cấp 8 này. Ở đây và có một bức ảnh này. Ra đây là cùng chiếc gương và mấy cái chai mình mượn một canh và một cái lọ màu và một lọ này, với cả một bông hoa, với cả một giấy khen. Bây giờ mình ra đây nhá. Ở đây là một con mút. Bây giờ mình sẽ bế nó lên. Anh ở nhà. Ba bạn ơi, những con mút này. Bây giờ mình sẽ review. Mình bây giờ sẽ lắp cái Lego. Mình sẽ lắp con đầu này vào. Thành một con. Bạn nào subscribe và đăng ký, mình sẽ tặng một con này nha. Và thêm một con này nữa các bạn nha. Subscribe và đăng ký kênh đây.